Ok mọi người, nay mình sẽ build một cái PC khoảng bao nhiêu tiền thôi, khoảng tầm 20 triệu hơn á, có khi chưa tới. Hay xưa giờ để coi rồi, be free mà. Để đi kiếm một cái cây thì tùy theo giá mọi người mua đó bao nhiêu tiền tùy mọi người à. Giờ mình kiếm đại cái cây nào đó, cái nào phù hợp à, phải lựa đại cái nào đó. Cũng hơi khó, nhiều cái đẹp cũng hơi khó lựa. Thôi chắc mình lấy cái này quá. Ok, cái nhỏ nhỏ thôi, đặt đây đi. Nó còn gì đẹp mà. Chắc tháo bớt mấy cái quạt này xuống. Quạt này 7 tháo luôn. Cái này mình đã cài auto tháo hết mấy cái nút này ra rồi nè. Tháo luôn cái này để tí gắn cho nó nhanh đi. Chung là tháo hết. Giờ mình sẽ đi lấy mua một cái men gì đây, men nào rẻ rẻ. Men cái này bên này hình như ở mình 2 triệu mấy 3 triệu gì đó. Vừa một cái vừa đủ chơi game thôi. Dây điện tự nấu luôn, không tháo ra lại rồi. Mình chưa đổ cái màu dây điện màu mè tí cho nó đẹp. Mình cài auto tháo biết cho nó nhanh, không hào tháo từng cái, tháo từng cái lâu lắm. Màu trắng này nhưng mà mình thì mình thích màu hồng hồng này nè. Chóc 1450 Steel Legend. Màu đẹp à. Hơi màu mè tí, kệ cũng được. CPU xem coi mình sẽ tìm có gì đây. Có cái nào phù hợp với con PC này nhé. 300X con nào rẻ rẻ thì mình sẽ lấy con Ryzen 3 đây. Ryzen 5 cũng được. Hai con này là giá cũng xem cách nhau khoảng mấy trăm nghìn, chưa tới 500 phải. Để mình nhớ giá nó bao nhiêu. Nên lấy con này không ta, hay là lấy Ryzen 3 đó. Mình nghĩ mình lấy con Ryzen 3 đi. 3.300X này cũng ngon nè.
đẩy nắp lại. Này nắp cái gì mình cũng không phải cái nắp cái gì đó. Cái giá này tiền Việt mình nghĩ cũng xem, không có cách nhau bao nhiêu đâu. Nhớ RAM, để mình coi lấy RAM nào ta. Lấy một cặp HyperX này. Để mình coi cái main của mình nãy là mấy bắt ra này. Mình lấy con HyperX đi, Fury 8GB 3200 á, một chiếc. Đây cặp này đây, lại một cặp đây đua ra cho nó ngon. Mở nắp, mở miệng nó mở nắp. Con này mắc đây. Cặp một cặp Fury này cỡ 2 triệu mấy, 2 triệu mấy, 2 triệu 7 không ta, 7-8 gì đấy. Là cái mình đi xem demo cái bộ nguồn ha. Nguồn gì đây? Con nhặt lấy gửi con 650W thôi. Đây con đây con này mắc lắm. Silverstone mấy con mèo này 650W đi. Con này cũng rẻ, chắc hình như mấy trăm hay triệu mấy gì đấy. Thôi chưa mà nắp à. Cái giày đẹp kìa. Cái này là mọi người mua SSD siêu nhỏ gắn vào này, nhưng mà nó hơi mắc tiền nữa. SSD thì mấy cái này ngon nhưng mà mắc tiền. Mình ưu tiên giá, lựa con mà rẻ rẻ. Lấy con Kingston này cũng được. Con đẹp á thì có đèn lấy thì khỏi đóng nắp. Con này 6 rồi, đóng nắp đi. 80 đô. Thì mình sẽ đi mua một cái cặp màn hình. Wow.
Mua con mình nghĩ mình sẽ mua 1050 Ti đi. Chắc lấy con này GTX 1050 Ti, con này mạnh. Cái cây này nó không cho gắn đứng này, nó chỉ cho gắn nằm rồi, chướng người ta. Nhiều cây nó cho gắn đứng ở đây nè, ngọn này cũng đẹp lắm. Bây giờ mình tháo mẹ cái đó nè. Có gắn đây được không? Lấy con FXI này 1050 này cũng được. Tháo mẹ đi, cái cây này hơi khó. Mấy con đó lấy con này thôi, để gắn thử con này nữa. Mấy con FI đi cho nên cùng cái card của AMD. Cũng AMD cái này GTX mà. Đẹp à, đẹp đấy. Gắn đây hay gắn dưới? Gắn ở trên đi, quá nhiều chuyện quá. Đây đẹp à. Đi mua cái HDD đi, cái này rẻ rẻ à. Nhẹ đi không à. Từ bi ra gắn dưới này, mình lại thích gắn ở dưới này. Gắn sau đi, cái này 6 mình phải che chứ. Tí có liền mua đây còn đi để cái này quá đẹp luôn. Mình tháo hết mấy cây này, khoan này, mấy cái quạt làm gì đây.
Cái quạt này thì giá tiền tùy mọi người á, giờ mình gắn thôi chứ nên tùy theo nhu cầu của mọi người thích bao nhiêu tiền. Mình thì lại không thích màu mè cho lắm. Họ lấy cái màu trắng. Mà thôi, gắn ở đây 6 che cái main hết. Không, chuyển qua cái tản nhiệt cho CPU. Nó có nhiều loại á. Bên này có tản nhiệt nước nè, nhưng mà giờ mình đang có nhu cầu mình trả tiền vừa phải thì tản nhiệt bình thường này thôi. Này cũng tùy nhu cầu mọi người. Bây giờ mình gắn thử một người xem. Mà nói như này nhưng mà giá cũng hơi căng á. Giá căng là mát thì mát nhưng mà căng lắm. Thôi để cho đẹp cũng được. Còn cái khác đẹp hơn. Đây là dây điện đi phía ngoài à. Tản nhiệt cho CPU có nhiều loại để mình thử mọi người có thể nằm điện này nè, mà nó không được đẹp, hơi sao to quá. Nếu anh thích bạn có thể gắn, cái này tùy giá mọi người thôi. Hoặc là ốp nằm vô này cũng đẹp này. Bật thử nè. Không đẹp à. Ê, quên nè. Này 70 đô, cái này triệu mấy, hơi khăn ấy. Mà đẹp. Ươm được. Nếu mọi người thích thì đổi quạt lớn đi. Loại này không vừa. Cũng vừa luôn. Cắn cái dưới này nè. Còn loại nào nhỏ hơn không ta? Để mình coi đổ cái ở dưới nữa. Đây là số 120mm.
không vừa luôn, cây này nhỏ quá. Gắn dây điện nè. Cùng làm đứa này qua đây, đứa này đây. Cái bên mình nó bị chẻ hơi xấu. Chơi như này luôn, tiết kiệm. Đấy, đứa này vô tiết kiệm. Tiết kiệm gì cũng hơi căng, triệu mấy 2 triệu. Con này đẹp nè. Cái quạt tản nhiệt với lại quạt cây thì mình không tính chung tiền, cái này tùy giá mọi người, tùy theo nhu cầu mọi người. Con đi cùng đẹp không? màu xấu màu đỏ không thích rồi đấy. Đỡ. Lộn ra. Dòng con 140mm à. Quá đẹp luôn. Coi thử Lan tôi thích không ta. Ok, mình sẽ đã ráp xong một cái PC. Mình sẽ liệt kê khoảng giá tiền từng món cho mọi người. Ok mọi người, nếu thích có nhiều tiền thì nâng cấp thêm vài cái XD như này cũng đẹp. Ví dụ đâu gắn ví dụ mình xem mà nhập thêm con dưới này. Nó không cho gắn ở đây, cho gắn ra HDD mà SD bán gắt từ sau này, gắn thử coi thôi. Còn sau này đây đâu hay gì. Cây này vẫn có thể tận nhiệt nước động hay mình nghĩ chắc gắn được. UT này đậu cái này không mở được luôn hả? Tháo cặp màn hình mới mở được rồi, căng quá. Đưa cặp mình thấp xuống dưới. Ủa? Nó không cho mở luôn kìa. Cắn cái này không mở được. Khỏi mở đi. Định thay cho mọi người coi vui mà. Cắn rồi thôi. Ok,
để mình ráp xong hết rồi. Cha nhầm là cái này vào trước chứ. Không hết lại thôi cho nó khỏi trong bụi khỏi vào. Thế vậy mình sẽ khởi động mà. Quá đẹp. Cũng hơi màu mè. Hồi nãy mình thử cái này RGB mà đèn RGB nhiều màu, mình tưởng nó một màu. Cái cây này tầm ổn. Thử máy tính rồi. Set up. Set up đèn thử sao. Nghĩ mình sẽ chọn màu trắng thôi. Ok vậy. Khó quá, bao qua đi. Cây mình cũng đẹp mà. Đỡ màn hình. Đỡ với đậu bộ đi. Chục gì đây? Đậu chục luôn. Cái game bên kia thì tùy nhu cầu mọi người thôi. AI VIP VIP phím này ok rồi, khỏi đậu nữa. Đây là số cậu mình ráp đi, có nhiều cái ráp chưa xong nữa. Chào mọi người, video mình đến đây kết thúc. Mình sẽ đáp thêm công khác cho mọi người. Mình sẽ ghi giá từng món ở dưới mô tả. Mọi người nếu thấy hay thì theo dõi giúp mình.